Xin chào quý anh chị và các bạn. Hôm nay Khanh giới thiệu cho mình chương trình của chiếc Creta, một chiếc xe nhập khẩu từ Indonesia với giá bán góc bên phải màn hình. Creta này hiện tại được phân phối tại Việt Nam với 3 phiên bản: tiêu chuẩn, đặc biệt và cao cấp. Nhưng hiện tại đại lý chỉ cung cấp được cho quý anh chị là phiên bản tiêu chuẩn và phiên bản đặc biệt. Và cụ thể đứng kế bên phải Khanh đây là phiên bản đặc biệt của Creta. Với 8 màu sơn bằng giá nhau và được nhập khẩu nguyên chiếc tại Indonesia, thì hôm nay trong video này Khanh sẽ chia sẻ với quý anh chị giá bán cũng giống như chi phí lăn bánh của chiếc Creta này tại thị trường Hồ Chí Minh và ở tỉnh. Đối với chiếc Creta phiên bản đặc biệt đứng kế bên phải Khanh đây, nếu nhà mình lăn bánh tại tỉnh, nhà mình chuẩn bị trước giùm Khanh tầm khoảng 170 triệu là đã bao gồm tất cả phí và thuế. Phần còn lại mình sẽ được trả góp theo dư nợ giảm dần với số tiền hàng tháng là 10 triệu. Còn đối với nhà mình có hộ khẩu tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà mình chuẩn bị trước giùm Khanh khoảng 190 triệu bao gồm tất cả phí và thuế để có thể lăn bánh được chiếc xe Creta phiên bản đặc biệt này. Và số tiền hàng tháng của mình trả góp theo dư nợ giảm dần với số tiền hàng tháng khoảng 10 triệu đồng. Mọi chi tiết quý anh chị có thể liên hệ số hotline, bên Khanh sẽ tư vấn và giải đáp thêm, cũng giống như các thủ tục liên quan. Về thủ tục mua xe, quý anh chị chuẩn bị giùm Khanh chứng minh nhân dân, hộ khẩu, kết hôn, xác nhận độc thân nếu quý anh chị đã ly thân hoặc là chưa kết hôn. Đây là những giấy tờ dành cho khách hàng cá nhân. Anh chị chuẩn bị giùm Khanh về nguồn thu, nếu anh chị không có nguồn thu, bên Khanh sẽ hỗ trợ để cho mình có thể đem chiếc Creta này về. Còn đối với những anh chị đang sở hữu doanh nghiệp, mình chuẩn bị giùm Khanh giấy phép kinh doanh, hộ khẩu, chứng minh nhân dân của người chủ doanh nghiệp. Đó là những cái hồ sơ cần phải có. Và doanh nghiệp của mình thì thành lập trên 1 năm thì mình mới có thể hỗ trợ làm được ngân hàng nha. Đây là những cái thủ tục rất là cơ bản của một cái hồ sơ vay ngân hàng. Thì quý anh chị liên hệ trực tiếp với bên Khanh sẽ giải đáp chi tiết tường tận lại cho quý anh chị về các thủ tục. Rồi bây giờ Khanh sẽ chia sẻ lại cái chiếc Creta mới ra mắt này có những gì hay để mình có thể đem về tại thời điểm này nha. Đầu tiên, đây là cái phiên bản đặc biệt. Thì phiên bản đặc biệt quý anh chị nhìn vào nó sẽ không khác gì so với phiên bản cao cấp hết. Về tổng thể nó sẽ thêm vào một số trang bị thôi. Nhưng để phân biệt được phiên bản đặc biệt, phiên bản cao cấp với phiên bản tiêu chuẩn, đó là ở cụm đèn. Thì đây là cụm đèn dạng LED. Còn phiên bản tiêu chuẩn nó là dạng halogen. Rồi, đối với một cụm đèn LED thì mình sẽ đi ban đêm sáng hơn, về độ thẩm mỹ nó cũng đẹp hơn rất là nhiều. Rồi, cái màu sơn đỏ này quý anh chị có thích không ạ? Riêng Khanh, cái màu sơn đỏ này Khanh rất là thích. Rồi, về phần đầu xe, đây là một chiếc được có thể gọi là tiểu Tucson. Quý anh chị nhìn thấy nó giống Tucson không ạ? Rất là giống. Từ cái lưới tản nhiệt nè, rồi những cái đèn định vị daylight ban ngày nè, rất là giống cái chiếc Hyundai Tucson. Tiến đến bên hông, với bộ mâm và vỏ có kích thước 215 65 R17, tức là cái mâm này của mình là mâm 17 inch nha, rất là phù hợp với đường Việt Nam. Phần mặt gương hậu được tích hợp đèn bảo rẽ, gập điện, chỉnh điện và có chức năng sấy gương. Đây là những cái chức năng rất là cần thiết dành cho điều kiện đường Việt Nam, nhất là sấy gương. Nếu mà một chiếc xe mà mình lái không có chức năng sấy gương thì khi mà mình đi trời mưa thì thật là khó chịu, đúng không ạ? Rất là mất an toàn. Tất cả các xe Hyundai thì từ i10 cho đến các cái xe cao cấp giống như Santa Fe đều sử dụng tay nắm, có nút bấm, và cái trang bị về gọi là nút đề Start Stop nó gọi là tiêu chuẩn trên cái xe của Hyundai rồi. Và trên tay Khanh đây là cái chiếc chìa khóa của chiếc Creta. Thì nó sẽ có cái kiểu thiết kế nó hơi khác chút xíu so với lại cái Santa Fe và cái Tucson. Trên đây nó có đầy đủ các chức năng là đề nổ từ xa nè, rồi mở cốp, đóng cốp từ xa, mở lóc cửa từ xa nè, rồi mở cốp. Bây giờ Khanh sẽ đề nổ từ xa bằng chiếc chìa khóa remote của chiếc Creta này nha. Một cái tính năng rất là hay dành cho thị trường Việt Nam. Đây, tuyệt vời không ạ? Nếu quý anh chị đậu xe dưới trời nắng thì nhiệt độ bên ngoài có thể lên 50 mấy độ, mà trước khi mình lên xe mình đề nổ từ xa thật là thoải mái, đúng không ạ?
Rồi bây giờ nếu mà anh chị không lên thì mình sẽ đề giữ chữ Hold, mình tắt máy rất là dễ dàng. Hoặc là mình không đề lên rồi mà mình quên lên xe, quên tắt máy thì 10 phút sau nó cũng tự động tắt để bảo vệ. Thứ nhất là tiết kiệm về nhiên liệu nè, thứ hai nữa là bảo vệ mình không phải bị quên. Trong khi mà mình bị quên cái xe nó nổ máy liên tục như vậy là rất là nguy hiểm. Rồi. Bây giờ mời nhà mình tiến đến phần phía sau. Đây là cái phần cụm đèn đuôi xe. Quý anh chị nhìn thấy nó phá cách và đẹp không ạ? Đối với những cái thiết kế mới, viền đèn led này nè, nó giống như những cái gọi là thanh thép nóng được nung chảy, nó đỏ lên, nhìn rất là ấn tượng về ban đêm. Rồi về tiêu hao nhiên liệu, cái chiếc xe của mình hiện tại có mức tiêu hao nhiên liệu công bố của nhà sản xuất là 8 lít nếu quý anh chị đi đường đô thị, còn đi đường trường thì nó khoảng 5 lít 4. Đây là những cái thông số của nhà sản xuất. Còn về thực tế như thế nào trên chiếc xe này thì cần phải có sự trải nghiệm. Thì khi mà Khanh trải nghiệm được rồi thì Khanh sẽ chia sẻ cho quý anh chị để quý anh chị có thể là tham khảo thêm về chiếc xe này nha. Rồi, xe hiện tại là trang bị cốp cơ. Nhưng mà nếu mà cốp cơ mà mình muốn thích cốp điện thì thời điểm bây giờ hoàn toàn có thể nâng lên cốp điện một cách dễ dàng. Phần cốp sau xe được thiết kế rất là rộng. Creta là một chiếc xe có thể nói là mình thay thế cho cái xe Hyundai Kona. Đó, một cái thiết kế Kona thì đã sử dụng trong nhiều năm rồi. Nó cũng không phải là một thiết kế xấu, nhưng mình sẽ làm mới và làm cho nó đẹp hơn. Creta là sự lựa chọn. Về trang bị an toàn, phần cốp sau của xe sẽ có cho mình là camera rear, cảm biến rear đầy đủ hết. Camera rear và cảm biến rear luôn, giúp cho mình lái xe nó an toàn hơn. Rồi bây giờ Khanh sẽ ngồi vào hàng ghế sau để xem coi cái độ rộng như thế nào nha. Khanh cao 1m73. Quý anh chị coi thử coi Khanh ngồi thoải mái không. Đây, tư thế ngồi của Khanh rất là thoải mái. Đây là khoảng để chân. Còn cái ghế trước đang để một cái vị trí rất là rộng, chứ không phải là đẩy hết ra trước đâu. Rồi đây là cái phần trần. Thì đối với một cái tư thế ngồi như vậy á, quý anh chị đi đường dài sẽ rất là dễ chịu. Nội thất xe được trang bị là ghế da màu đen. Rồi, tiện ích của hàng ghế sau của mình. Về tiện ích hàng ghế sau thì sẽ có cửa gió từng vị trí, một cái cổng sạc USB, một cái hộc để đồ. Rồi một cái hay nữa trên chiếc Creta này đó là hệ thống low Bose. Hệ thống giải trí của xe là low Bose. Mình nghe sẽ hay hơn rất là nhiều. Giới thiệu với cả nhà, đây là phần nội thất của chiếc Creta. Về cái vô lăng không khác gì một chiếc Tucson đúng không ạ? Chính vì vậy Creta được mệnh danh là tiểu Tucson. Từ cái thiết kế cái tay cầm ở đây, rồi các cái nút bấm, rồi rất là giống. Vô lăng được thiết kế là bọc da. Rồi các tính năng trên cái xe của mình sẽ có là hệ thống đèn tự động. Một cái tính năng rất là hay mà giúp cho quý anh chị sử dụng xe đi vào hầm, đi vào trời tối không lo bị phạt, không lo bị quên đèn. Mình cứ để auto, đi vào tối tự động bật ra, sáng tự động tắt. Rồi. Phần màn hình trung tâm của xe hiện tại là phiên bản tiêu chuẩn, phiên bản đặc biệt. Nó trang bị đồng hồ cơ, nhưng lên cái phiên bản cao cấp nó là đồng hồ số giống như phiên bản Tucson. Một cái trang bị rất là hay tại thời điểm bây giờ, mà trong cái phân khúc tầm 500-600 rất là khó có chiếc nào có trang bị giống như vậy trên một chiếc xe gầm cao. Quay lại cái màn hình trung tâm thì màn hình trung tâm này được thiết kế từ cái giao diện cho tới các cái thao tác bấm không khác gì chiếc Tucson và chiếc Santa Fe. Rồi, một cái hay trên cái xe của mình đó là hệ thống camera rear. Camera rear là nó sẽ xoay theo góc lái, khi mà mình đánh lái qua trái nó sẽ xoay qua trái, đánh lái qua phải nó sẽ xoay qua phải. Rồi, hệ thống điều hòa tự động. Đây là hệ thống điều hòa tự động. Về phần màn hình sẽ có kết nối Android Auto, Apple CarPlay, USB, FM, Bluetooth. Và đối với cái bản đồ có sẵn trên xe thì đây là một cái bản đồ có cảnh báo tốc độ, giúp cho mình có thể kiểm soát và kiểm soát tốc độ, cũng giống như là không bị vượt tốc độ. Đây là một cái gợi ý nhưng nó sẽ hữu ích cho mình ở những cái cung đường lạ mà mình gần như không kiểm soát, không nhớ hết cái bản cấm trên đường. Rồi bây giờ tiến đến phần phía dưới, một cái điểm mạnh nữa của dòng xe Hyundai tại phân khúc này đó là
cái phanh tay điện tử và auto hold. Đây là một tính năng rất là hay nếu quý anh chị sử dụng auto hold. Ở đậu đèn đỏ đó mình không cần phải đá cần số từ N D lên N nữa, mà cái auto hold này nó sẽ giữ phanh cho mình. Còn khi mà đèn xanh thì mình chỉ cần đệm ga và chạy thôi. Một tính năng rất là hay mà mình có thể rảnh cái chân phải khi đậu đèn đỏ. Phanh tay điện tử, đậu xe tự động kéo lên. Đề máy mình kéo cần số từ chữ N xuống chữ D là đệm ga và chạy thôi, thì phanh tay điện tử nó sẽ tự động hạ luôn. Một tính năng rất là an toàn. Ngoài ra, hệ thống có trang bị phanh tay điện tử và auto hold thì giúp cho chiếc xe nó thẩm mỹ hơn, thay vì một cái cần kéo tẹt như vậy, nó rất là truyền thống, đúng không ạ? Ở phía dưới đây thì mình sẽ có thêm một cái đèn để gọi là ban đêm mình có thể định vị được cái khay để đồ. Một tính năng trang trí thôi nhưng mà cũng rất là hay, rất là bắt mắt. Trên đây Khanh đã giới thiệu xong chiếc Creta. Với giá trả trước, Khanh xin phép nhắc lại 170 triệu cho biển số ở tỉnh, 190 triệu cho biển số Hồ Chí Minh. Quý anh chị cảm thấy cái chiếc xe Creta này có hài lòng không ạ? Nếu hài lòng, vui lòng nhấc máy ngay số hotline bên Khanh để bên Khanh tư vấn và giải đáp thêm các thông tin liên quan để mình có thể đem chiếc Creta này về nhà. Sau khi đã tìm hiểu xong chiếc Creta này thì không biết quý anh chị cảm thấy nó phù hợp với nhà mình không ạ? Và Khanh xin phép chia sẻ lại, đây là cái chiếc xe nhập khẩu nguyên chiếc tại Indonesia. Nó là một chiếc xe nhập khẩu. Thì nếu quý anh chị thích về một chiếc xe nhập khẩu thì đây là một sự lựa chọn xứng đáng để cho mình có thể đem xe về. Nhưng quý anh chị lưu ý, hiện tại từ thời điểm này cho đến 30 tây tháng 5 năm 2022, xe nhập khẩu không được ưu đãi thuế mà chúng ta phải chịu 10% thuế, gọi là thuế trước bạ. Thì cái giá lúc nãy Khanh chia sẻ với nhà mình 170 triệu trả trước cho biển số ở tỉnh, 190 triệu cho biển số Hồ Chí Minh thì đã bao gồm 10% thuế trước bạ rồi. Mong rằng cái video này của Khanh sẽ giúp cho mình có sự lựa chọn hay hơn, hợp lý hơn với gia đình mình muốn xu hướng chọn gầm cao thay vì một chiếc xe gầm thấp. Đối với đô thị bây giờ, một chiếc xe gầm cao là một xu hướng lựa chọn để cho mình có thể phù hợp hơn, đa địa hình hơn. Cảm ơn quý anh chị đã luôn theo dõi video của Khanh. Xin chào và xin hẹn gặp lại. Đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất nha. Bye bye.